nở gian dối lọc lừa. Tội của anh biết kể mấy cho vừa, chỉ vì chữ hiếu mà thành người bội bạc. Em không phiền trách cậu đâu, em chỉ trách em thôi. Trong một phút yêu lòng không kịp nghĩ suy. Đã trao cho cậu hai cuộc đời con gái, để rồi bây giờ trong cảnh tình ngang trái, em mang khổ một mình, ai vào đây chia sớt cho em. Có ai cảm thông hay là mình em đón nhận tiếng chê cười? Một cô gái quê dài khổ nông nỗi, rồi với một đứa con khờ, em sẽ sống ra sao? Từ nhà sang đây anh mong gặp em để chút cạn tâm tình, nhưng gặp mặt em anh qua đổi ngại ngùng. Nước mắt của anh không đủ thay cho những lời tạ tội. Anh ân hận gì đã làm khổ cho em, hoàn cảnh khiến xuôi trở nên người phụ bạc. Em không còn muốn nghe câu biện bạch nhiều lời, số kiếp của em định mạng đã